Tối ngày 30 tháng 12, chung kết The Face Việt Nam 2018 khép lại với chiến thắng thuộc về Mạc Trung Kiên của team Thanh Hằng. Hai cô gái Quỳnh Anh của team Võ Hoàng Yến và Trâm Anh của Minh Hằng đều về nhì. Kết quả này đã gây bất ngờ bởi Trung Kiên không phải chiến binh mạnh từ đầu. Trước đó, theo đánh giá của số đông, anh không có cửa lên ngôi quán quân. Mạc Trung Kiên bị phản đối từ khi vào top 3, nếu chỉ xét riêng đêm thi chung kết, Trung Kiên có sự thể hiện đồng đều với hai thí sinh nữ. Thậm chí, ở phần thi quay video tại chỗ, nhờ sự tính toán kỹ lưỡng, khôn ngoan từ huấn luyện viên Thanh Hằng, anh còn tạo ra khoảnh khắc ấn tượng trên sân khấu. Tuy nhiên, xét cả quá trình, Mạc Trung Kiên mờ nhạt hơn hẳn Quỳnh Anh và Trâm Anh, phong độ cũng không ổn định. Ngoài lợi thế gương mặt đẹp, nụ cười sáng, hạn chế của Trung Kiên là thiếu cá tính, giọng nói ngọng, kỹ năng yếu và có phần hời hợt, không quyết tâm với cuộc thi. Khi Thanh Hằng lựa chọn Trung Kiên vào chung kết, loại linh chi, nhiều khán giả đã tỏ ra bất bình. Số đông cho rằng 9X không xứng đáng có mặt trong top 3. Song, với quan điểm của Thanh Hằng, cô chọn Trung Kiên bởi thí sinh này có tiềm năng nhưng chưa được khai thác hết. Ngay trên sân khấu đêm chung kết, Thanh Hằng cũng ngầm ý khẳng định lại điều này khi nhắc thí sinh hãy bước ra như một ngôi sao để chứng minh bản thân không mờ nhạt như nhiều người nhận xét. Khán giả bức xúc kết quả chung cuộc trước khi công bố kết quả, mà Trang Lê, nhà sản xuất kiêm giám khảo The Face, đã dành nhiều lời khen cho thí sinh đội Thanh Hằng. Bà nhận xét, Trung Kiên làm tôi bất ngờ vì tạo moment thành điệu nhảy, nở nụ cười tươi, biết giao lưu khán giả hai bên. Tuy nhiên Trung Kiên nếu đi chậm hơn, dừng lại để chụp ảnh thì sẽ tuyệt vời hơn. Bà Trang Lê cũng nhấn mạnh The Face không phải next top nên không cần chiều cao, không cần catwalk mà cần một gương mặt đẹp. Nếu xét theo tiêu chí này, Mạc Trung Kiên dường như là lựa chọn phù hợp. Tuy nhiên điều đó không ngăn được sự bức xúc từ phía khán giả. Số đông cho rằng chàng trai sinh năm 1997 không xứng đáng làm quán quân. Một khán giả nhận xét, trời ơi không thể tin được người mờ nhạt như Mạc Trung Kiên lại chiến thắng. Bao nhiêu gương mặt tốt hơn Trung Kiên thì đã bị loại sớm. Đáng tiếc cho Quỳnh Anh. Thành viên mạng Thanh Lan bình luận, đang hồi hộp chờ đợi xem Quỳnh Anh hay Trâm Anh thắng, thì bỗng nhiên hiện lên hình ảnh Trung Kiên. Kết quả quá sốc. Sau khi hình ảnh của quán quân được đăng tải lên trang fanpage chương trình, số lượt bày tỏ sự phẫn nộ ngày càng tăng, lên đến con số hàng nghìn. Không ít ý kiến nhận định Mạc Trung Kiên lên ngôi quán quân vì cái bóng quá lớn cũng như sức ảnh hưởng của Thanh Hằng. Suốt mùa The Face, cô luôn được nhắc đến như chị đại của chương trình. Hoàng Yến và Minh Hằng khó có thể vượt mặt Thanh Hằng. Chẳng thế mà có lần Hoàng Yến nói khi team cô chiến thắng, Thanh Hằng đã gây áp lực lên chương trình, khán giả Thu Thảo viết. Tài khoản Minh Đức chỉ ra rằng Thanh Hằng cùng thí sinh Mạc Trung Kiên có nhiều lợi thế ở chung kết, dẫn đến kết quả bất ngờ. Nhà thiết kế Công Trí, một trong hai giám khảo đêm thi, có mối quan hệ rất thân thiết với Thanh Hằng. Ngoài ra, ở phần thi thứ hai, một mình Trung Kiên có thêm bạn diễn, Vũ Công Tô Lâm, để tạo sự khác biệt. Đây chẳng phải quá ưu ái hay sao? Khán giả đặt câu hỏi. Trong khi đó, tài khoản Mai Đặng Thùy Trang bình luận, Mạc Trung Kiên từ đầu tới cuối không thắng thử thách nào của Trừ Ông Trình, vậy mà cuối cùng quán quân, cú lừa hết sức ngoan mục.
Đêm chung kết The Face, gương mặt người mẫu Việt Nam 2018 khép lại. Nhiều khán giả đồng loạt chia sẻ câu nói 30 chưa phải là Tết, bất ngờ có thể xảy đến bất cứ lúc nào. Sao Việt Mạc Trung Kiên đoạt quán quân The Face, chị Đại Thanh Hằng toại nguyện với chiến lược vì đại cuộc.